ตัวหอยตัวหอย ตัวหอยอ่ะกินเอาเฮียงกำลังจะเฮ็ดดอกเฮ็ดได้เฮ็ดปีนี้นะ hết pin rồi ฮ็ดได้เฮ็ด bố đẩy hết à không được làm. Các bạn thân mến, các video trước ấy, Lam Lào cũng chia sẻ với các bạn về các công việc làm ăn ở bên Lào, mà cũng chỉ nói lên những cái điều là thuận lợi và thành công thôi. Nhưng hôm nay ấy, thì Lam Lào chia sẻ với các bạn về hai câu chuyện, và hai câu chuyện này thì cũng rất là buồn, bởi vì là các chủ đầu tư ấy, là làm ăn thì cuối cùng là lại thất bại. Tuy rằng hai bạn đó đã thất bại, nhưng mà câu chuyện này thì cũng rất là hữu ích đối với các bạn mà đang lên kế hoạch để sang Lào đầu tư làm các công việc phát triển kinh tế. Và đó cũng là một cái bài học để cho chúng ta rút kinh nghiệm các bạn ạ. Câu chuyện thứ nhất ấy là có một gia đình của cái bác người ở bên Việt Nam sang bác đầu tư cho bản này. Bản này là người Sinh Mun, họ có 83 nóc nhà ở đây, và dân số là cũng tương đối là đông. Họ đầu tư giống, vốn và tất cả những tiền sinh hoạt hàng ngày để cho người dân bản ở đây là về trồng ngô. Và sau khi thu hoạch ấy là dân bản là cam kết là sẽ bán cho gia đình nhà này, không bán cho ai cả. Và cũng theo những cái lời kể của người dân và bác trưởng bản ở đây kể là trong 2 năm đầu ấy, gia đình với lại bản đây là có những cái mối quan hệ rất là tốt và làm ăn rất là thuận lợi. Dân bản là cũng rất là nhiệt tình để phát triển về cái cây ngô và bán cho gia đình nhà này, và cũng rất là được nhiều. Cũng có nhà lên tới đến 25 tấn một gia đình cơ. Có nhà thu ít nhất cũng phải là tầm 5 tấn. Nhưng mà đến năm thứ 3 đấy thì bên nhà đầu tư thì lại có cái thắt chặt hơn. Đó là giống ngô thì họ lại tăng giá. Với lại về cái tiền cho vay để tiêu hàng ngày ấy, thì họ lại tính lãi cao. Và đến khi mà người dân mà thu hoạch ấy thì bên chủ đầu tư thì họ lại thu mua cái giá này quá thấp so với này các chủ đầu tư ở các bản khác. Cho nên là người dân họ cũng cảm nhận được và họ cũng tính toán được là trồng ngô nếu mà cứ theo cái phương thức là đầu tư đắt và bán rẻ như thế thì ngày công thì nó quá thấp. Cho nên là họ cũng đã có một cái tư tưởng khác. Mặc dù như vậy nhưng mà người dân họ cũng không nói ra. Thế là tiếp theo những năm về sau này ấy, là cái chủ đầu tư đưa cho từng hộ gia đình mỗi nhà một tạ giống chẳng hạn, thì họ chỉ trồng 10 cân thôi, còn 90 cân ấy họ lại mang đi nơi bản khác đấy, họ bán để lấy tiền mặt ngay. Và cứ đến mùa đến ấy là chỉ thu của mỗi nhà chỉ được một vài tạ ngô thôi. Thế cứ trong vòng 2 đến 3 năm trời gì đó là không lấy lại được vốn, là vốn cứ âm vào đấy thôi. Tính lãi như kiểu tính khui sông lỗ họ cũng không trả. Cuối cùng là âm mất 1,3 tỷ ở bản này. Và đến lúc cuối cùng là họ cũng không trồng nữa cơ. Dứt khoát là đòi tiền họ cũng không có, bởi họ chỉ nói câu là không có để trả thôi. Bao giờ có thì trả. Vậy là cái số 1,3 tỷ ấy, cuối cùng gia đình nhà này nếu mà xác định là ở lại để đầu tư ở bản này thì cũng mất uy tín, sẽ không làm được nữa. Và đã gọi một người đến để bán lợn xấu. Đầu tiên thì bảo bán 300 triệu nhưng mà họ cũng không đồng ý, họ không mua. Về sau là bán có 200 triệu với cái số 1,3 tỷ đấy thôi. Nhưng đến chủ thứ hai ấy thì họ cũng nắm được những cái tâm lý của người dân ở đây rồi, cho nên họ lại đầu tư tiếp ấy, thì họ lại làm ăn rất là phát đạt. Còn nếu mà chủ cũ ở đây rồi thì khi mà đã không thích nhau rồi, bất đồng với nhau rồi thì cũng rất là khó bảo nhau thật. Tôi cũng đã từng đến bản này làm máy xúc một thời gian rồi. Tôi thấy đất đai ở khu vực này nó rộng mà nó đẹp lắm. Với lại người dân ở đây thì họ cũng hiền lành thật thà và họ sòng phẳng lắm. Cũng không hiểu sao là nhà đầu tư là để đánh mất đi một cái thị trường để phát triển tương đối là tốt này. Đó là cũng là một cái bài học cho chúng ta để những cái người đi trước vấp ngã thì chúng ta sẽ nhìn nhận và chúng ta rút kinh nghiệm. Và một câu chuyện thứ hai nữa ấy, là của một bạn đi sang Lào này là thuê đất để làm trang trại và nuôi bò.
Theo tôi nhận định ấy là gia đình nhà bạn này là rất là có điều kiện. Bạn này đầu tư một lúc ấy là 270 con bò cơ. Và 270 con này ấy, là cái giống của họ thì họ lại lấy giống toàn những giống bò lai, giống là rất là năng suất đấy. Và bạn ấy cũng thuê được ở khu này là 90 hecta. Cái khu vực đất này thì nhìn cái địa hình thì rất là đẹp. Đồi thì không cao lắm, với lại chân đồi ấy thì đa số là có mạch nước ngầm. Chỉ cần máy xúc 200 Komatsu ấy, xúc ra 5 tiếng thôi là cũng đã được một cái ao rất là to rồi. Đây các bạn nhìn xem, khu đồi này là như người ta đốt đi xong là để gieo cỏ, là cỏ nó mọc lên là rất là đẹp. Khu vực này thì tôi đã từng làm máy xúc ở đây ấy, 3 tháng trời và làm ruộng cho người dân ở đây này. Khu vực ruộng này ấy, nó có khoảng độ 70 cm ấy, là mặt đất bên trên là nó cứng, nhưng mà nó có một cái lớp mùn như kiểu từ thời Lào đó, là những cái cỏ ở trên đồi này là nó chết đi và nó đùn xuống, nó thành một cái lớp mùn rất là đẹp. Đất thì rất là tốt. Qua cái lớp đấy thì cuốc bên dưới là nó có một cái loại đất trắng tinh như là cái loại vôi mới tôi đấy, mà nó dẻo như máy xúc xuống lún là không đi được. Và tôi cũng hỏi người dân ở đây là những cái đồi này ngày xưa là có cây to không, thì từ những cái người già nhất ấy, họ mà chưa bao giờ có, chỉ có những cái cỏ như thế này thôi. Và tôi cũng tìm hiểu ở khu vực này là cây chuối là không trồng được. Trồng về mùa mưa thì nó lên được mấy tháng, xong đến mùa khô là dần dần là nó cũng chết đi. Với lại về cây cỏ thì những cái tháng mùa mưa thì nó sẽ lên được, và nó chỉ tồn tại trong 8 tháng thôi. Còn 4 tháng trời là không lên được, chết hết. Và theo kinh nghiệm của người dân ở đây đấy, nếu mà mua bò ở huyện khác cách đây chỉ cần 50 km thôi, mang về đây nuôi là trước sau cũng bệnh tật sẽ chết. Muốn nhân giống bò thì lại phải mua luôn giống bò ở bản này để nhân ra ở đây cơ thì mới được. Cho nên là cái giống bò của bạn đấy là sẽ không thích nghi được cái môi trường ở đây. Cộng cái thứ hai nữa ấy, là về cái thức ăn dự trữ ở khu vực này là bạn không chủ động được. Cho nên đến mùa khô là mất 4 tháng trời là không có cỏ cho ăn, là ốm dần ốm mòn, nên là cũng bán dần bán mòn là hết thôi. Đấy, chúng ta cứ nhìn xem cái khu vực nào nó mà khí hậu nó không khắc nghiệt đấy, là nhìn những cái cánh rừng nó rất là tốt như thế này. Và khu này thì chăn nuôi nó mới lại thuận lợi được. Trong khu vực thung lũng kia là người dân bản địa ở đây là họ cũng làm trang trại ở đấy. Những cái nguồn thức ăn thì nó có quanh năm. Và đây cũng là một cái bài học các bạn ạ. Qua hai câu chuyện đấy thì các bạn có muốn sang Lào đầu tư phải hợp tác hai bên cùng có lợi. Họ làm được, có lãi thì họ mới làm, và mình cũng vậy thôi thì nó mới sẽ được lâu dài. Và video này các bạn xem thấy hay, hữu ích thì hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và tiếp tục xem các video về sau.